Hello mọi người, hôm nay cùng mình móc một cái mặt đầu lau dùng để trang trí cho mũ, nón hoặc là dùng để làm móc khóa nhé. Mình sẽ sử dụng len Susan 5 màu be, kim móc 3mm. Đầu tiên các bạn tạo cho mình một vòng tròn như thế này. Đưa kim móc vào trong vòng tròn, kéo len, sau đó lên 2 mũi xích. Tiếp tục móc 8 mũi kép vào trong vòng tròn này. Chúng ta sẽ sử dụng ghim để đánh dấu chân móc đầu tiên này lại nhé. Tiếp tục móc đủ 8 mũi kép. Sau khi đã móc xong 8 mũi kép rồi, chúng ta lên 5 mũi xích. Tiếp tục móc vào trong vòng tròn này một mũi kép. Tiếp tục lên 3 mũi xích, móc vào trong vòng tròn một mũi kép. Sau đó chúng ta lên 5 mũi xích. Trượt mũi vào chân móc đầu tiên này để kết hàng. Sau đó rút chặt cái sợi len này lại. Tiếp tục lên một mũi xích, móc vào chân móc đầu tiên này một mũi đơn. Sử dụng ghim đánh dấu chân móc đầu tiên này lại. Tiếp tục móc thêm cho mình 8 mũi đơn nữa. Đây chúng ta sẽ móc vào cái chân móc này thêm một mũi đơn nữa nhé. Tiếp tục móc 6 mũi đơn vào trong cái vòng tròn này. Sau đó móc một mũi trượt vào chân móc kế tiếp này. Đây. Tiếp tục lên 2 mũi xích, móc 3 mũi kép vào trong cái vòng tròn giữa này.
Sau đó lên 3 mũi xích, móc một mũi trượt vào chân móc kế tiếp này, đẩy ở trên dây bình này. Tiếp tục móc 6 mũi đơn vào trong vòng tròn cuối cùng này. Cuối cùng chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này để kết hàng. Lên một mũi xích, sau đó cắt len. Ở đây chúng ta hãy giấu cái phần len thừa này đi, giấu sang cái phần đằng sau. Cuối cùng là cắt len. Như vậy là chúng ta đã móc xong một cái mặt đầu lâu như thế này rồi, rất là đơn giản.